Okay, welcome to another video by John Science. I'll post this one on my science video, on my science channel. Okay, video này bên trên cái channel mà về science của thầy. Because I have 3 active channels, one for piano, one for IELTS, one for science. 3 kênh lận. Thì đăng này bên kênh khoa học. Okay, so we learned Finland, math for Finland now. And so let's start by going through the questions, okay? Rồi, hôm nay chúng ta sẽ học với lớp này. Mình sẽ làm thử mấy câu này xem nha mọi người. Okay, so 5 schoolmates, Ben, Kevin, Franz, Maya, Alina, competed who was the quickest to build a card house. They all started the competition at the same time. Ben was ready before Alina, but later than Maya. Kevin was ready before Franz, but only after Alina. You have to select the correct order of schoolmates from the quickest to the slowest. Thì có 5 cái bạn học cùng trường, tức là Ben, Kevin, Franz, Maya, Alina. Thì họ giống như cạnh tranh với nhau, ai là cái người nhanh nhất để xây dựng được một cái nhà làm bằng tấm thẻ, bằng card house á. Họ đã bắt đầu thi này cùng lúc, nhưng mà Ben đã sẵn sàng trước Alina nhưng mà lại sau Maya. Kevin đã sẵn sàng trước Franz mà chỉ sau có Alina thôi. Thì các bạn phải lựa cái trật tự nào từ cái người nhanh nhất đến cái người sắp mà lâu nhất. So please do it. Ben. Maya. Okay, what do you think? Which one? B, second, I think. Yes, because Maya, Ben was ready before Alina, but later than Maya. It means that Maya is quicker than Ben, and Ben is quicker than Alina. But then Kevin was ready before Franz, but only after Alina. It means that Alina is faster than Kevin, and Kevin is faster than Franz. So you can basically arrive at the conclusion that Maya, Ben, Alina, Kevin, and Franz. The quickest is Maya. Okay. Yeah. Right. Okay, let's move on to question number 2. Eve left for school at 7:53 and was there at 8:05. In the afternoon, she left for home at 14:23, but since she played with her friends on the way, she did not reach home until 15:11. How much longer did the trip home last compared to the trip to school? Bây giờ bạn này tên là Eve, bạn rời nhà đi đến trường. Left for school là rời nhà đến trường. Left for school means she goes from home to school. Rời nhà đến trường lúc 7 giờ 4:53, 7:53 và đến đó vào lúc 8 giờ 5 phút. Trong buổi trưa chiều thì cổ rời trường về nhà. Left for home means like go from school to back to home, back home, Rời trường về nhà lúc 2 giờ 23 chiều. Nhưng mà từ khi cổ chơi với bạn trên đường, cổ đã không có tới nhà mãi cho đến 15 giờ 11 lận. Hỏi là cái chuyến đi về nhà nó kéo dài lâu hơn bao nhiêu so với chuyến đi đến trường. So you have to calculate this one.
Ra được nhiêu mọi người? How much do you have? 0.6 hour. Try again. It's 0.6 hours. Phát âm cẩn thận nha mọi người, tại vì phát âm sai nó ra cái tư nghĩa khác đó nha. Yeah. 0.6 0.6 hours. hour. 6. Kéo dài ra. 6. 0.6 hours. Very good. The trip to school is 12 minutes, right? The trip back home, it's, you can see like, it's 48 minutes, 48 phút về nhà. But then the difference is like 48 minus 12 is 36 minutes. Since there are 80 minutes in an hour, so 36 divided by 60, you get 0.6 hours. Okay, very good. Let's go to question number 3 now. One estimation regarding the amount of water a person should drink on a hot day is need of water on a hot day equal to mass times age divided by 1,000. The units of mass and age are kilograms and year, respectively, and the result should be given in liters. Furthermore, if a person works hard during a hot day, the value should still be multiplied by 1.1. Bây giờ một cái sự mà ước lượng dựa vào một cái sự ước lượng liên quan đến cái lượng nước một người nên uống cho một cái ngày nóng bức là như thế này. Nhu cầu về nước cho một ngày nóng thì sẽ bằng là khối lượng nhân cho tuổi chia cho 1.000. Đơn vị của cái khối lượng và cái tuổi nó sẽ là kg và số năm tương xứng theo thứ tự như vậy. Và những cái kết quả nên được ghi là đơn vị là liters. Thêm vào đó, nếu một người mà làm việc chăm chỉ trong một cái ngày nóng bức đi, thì cái giá trị này nó nên được nhân cho 1.1 nữa. Tại vì đương nhiên là ngày nóng bức thì đương nhiên là phải uống nhiều nước hơn rồi. Of course, during a hot day you have to drink more water. So Jack is 29 years old and his weight is 81 kilograms. He works hard on a hot day. Which of following is the nearest estimate to the amount of drinking water he needs? Bây giờ các bạn này 29 tuổi và cái cân nặng của bạn là 81 kg. Bạn này làm việc chăm chỉ trong một ngày nóng bức thì hỏi cái nào sau đây là cái ước tính gần nhất, nearest estimate, với cái lượng nước uống mà anh cần. Okay, you just have to follow formula, you know. 2.6 liters. 2.6 liters. Very good. So basically it's just like 81 kilograms times age is 29, but you have to times 1.1 and then divide by 1,000. You should get to about 2.6 liters, right? Yeah. Very good. Question number 4. We are getting a bit more difficult now. It's getting a bit more difficult now. Alright, so question 4. There are 4 triangles in the image below. The number inside each triangle is determined based on the numbers at its vertices. Bây giờ có 4 cái tam giác đi trong cái hình bên dưới này. Thì cái con số bên trong mỗi cái tam giác này nè, nó được xác định dựa vào những cái con số ở những cái đỉnh của nó. Thì người ta hỏi là con số nào nên nằm trong cái tam giác thứ tư. What number should be inside the fourth triangle? You have to find the rules. You have to find the trick here, like how do you get to the middle number, like the one inside the triangle. Yes.
The answer here is none of these. Say again. What do you say? None of these. None of these, isn't it? Yes. What is the number? What is the number you got? 17. Correct. But I need to see if your friends also arrive at the destination or arrive at the result. Các bạn khác còn lại có biết làm không? You know how to do this one? I hear a very big silence. Có một cái sự yên lặng rất to lớn đáng sợ. đang Đang kiếm thích cách nhưng mà nào không ra. Dạ đúng rồi. Nó dài, nó đơn giản lắm, thực sự nó rất là đơn giản. So it's Tại vì actually chưa quite tìm ra quy simple. tắc. Lấy hai con số ở bên dưới này cộng lại, xong rồi trừ cái con số trên đỉnh này. Ví dụ như là 6, ví dụ như 7 cộng 16 bằng 23 đi. Trừ cho 3 ra 20. The rule is quite simple here. Take the two number down here, plus each other, and then minus the number at the top. You get to the middle number here. So for example, 18 plus 8 is 26, minus 6, you get to 20. Đó, ví dụ 18 cộng 8 bằng 26, xong rồi trừ cái số 6 này nó ra 20. 11 plus 6 is 17, minus 8, you get 9. So, 12 plus 9 is 21, minus 4, you get 17. Phải ra 17 không? Yeah. Yes. Nhưng mà không có số nào là 17 hết. So, but none of these are 17, so you have to put none of these. None of these. And remember, in a real exam of Finland math or anything Finland, I think, if you answer it wrong, you get a negative, right? You get it's a penalty. There's a penalty, okay? Có phạt đó nha. Trả lời sai là bị phạt trừ điểm đó nha, chứ không phải là không bình thường đâu nha. If you get a wrong answer, you get a penalty, it's a minus. If you do not answer, it's 0 mark. Of course. So be very careful with this one, okay? Phải rất là cẩn thận với cái toán Phần Lan này nha, các bạn. Sai bị trừ điểm á. Okay, so let's move on now. The game is getting a bit harder and harder. Game đang ngày càng khó. It's okay, don't worry. You can worry later in the exam, but not now, okay? Lúc đi thi hắn worry ha. Bây giờ worry làm gì? Anyway, question 5. Lucas takes care of his brother's new puppy for the first time. His brother has instructed Lucas as follows. If the puppy wants to have a ball, the puppy wants to play. Which one of the following conclusions is the definitely correct one? You have to choose the correct answer. Bây giờ Lucas chăm sóc cái con chó con mới của cái người anh em của ảnh lần đầu tiên. Cái người anh em này đã chỉ cho Lucas như sau. Nếu con chó con nó muốn có trái banh thì con chó con này muốn chơi. Nếu con chó con muốn có trái banh, con chó con này muốn chơi. Hỏi cái kết luận nào sau đây chắc chắn là đúng. Chọn cái kết luận, cái correct answer thôi. A. If the puppy does not want the ball, then the puppy does not want to play. Nếu con chó con không muốn trái banh thì con chó con không muốn chơi. B. If the puppy wants to play, then the puppy wants the ball. Nếu con chó con muốn chơi thì con chó con muốn trái banh. C. If the puppy does not want to play, then the puppy does not want the ball. Nếu con chó con không muốn chơi thì con chó con này không muốn trái banh. D. None of these conclusion is definitely correct based on the information given. Không có câu nào trong này là đúng hết á, hoàn toàn đúng hết á, dựa vào thông tin được cho. And if you choose the last one, you get a 0 mark, but no penalty. Nếu các bạn chọn cái câu I will leave this question unanswered, tôi sẽ lựa câu này không trả lời thì sẽ không điểm thôi, nhưng mà không bị trừ điểm. So which one do you think? Now comes a $1 million question. Một câu hỏi triệu đô. Who let the dogs out? Ai để cho con chó chạy mất?
I think number 4. What do you None of think, none of these conclusion? Why? What is your reasoning? Cái biện Mm, luận của mình là sao? because I think because the interest is if the puppy wants to have a ball, Ball. the puppy wants to play. Yes. So if we cannot change this sentence, Well, we of course we cannot cannot change that. yeah, if we cannot think about we can change this think about opposite like this. I think so. We The just opposite doesn't follow. apply true, you know? Like for Yes. example, okay, let's look at Like A the what? now. Yeah. Let's look at A now. I understand you. If the puppy does not want the ball, then the puppy does not want to play. What if the puppy does not want the ball, but the puppy would still want to play something else? Yes. You know? Yes. Bây giờ lỡ đâu con nó không muốn trái banh nhưng mà nó muốn chơi cái khác thì sao? Chứ đâu phải nó không muốn chơi. So the answer A, there's a logic problem. Nó có một cái vấn đề logic ở đây, đúng không mọi người? Yeah. B is also wrong because if the puppy wants to play, then puppy wants the ball. It's not clear, right? What if it wants something else? Nếu nó muốn chơi cái khác thì sao? There you go. Yeah. So, if the puppy does not... Okay, C. If the puppy does not want to play, then puppy does not want a ball. So, how do you know the puppy does not want a ball? What if the puppy wants to chew on the ball? If you have dogs, you understand that, right? Nếu các bạn có chó, các bạn sẽ hiểu. Nếu mà con chó nó không muốn chơi nhưng mà nó muốn nhai cái trái banh thì sao? Nếu bạn nào nuôi chó sẽ hiểu được chuyện này. Cho nên nếu mà con chó không muốn chơi, không có chắc được là nó sẽ không muốn trái banh nha. Câu C đâu nha. Lỡ đâu nó muốn trái banh để nó nhai thì sao? What if the dog wants the ball to chew it? So there's a logic problem with A, B, and C. So D is the correct answer, I think, because there's no answer provided for these questions. Mấy câu này không có câu trả lời mẫu đâu nha. So I think it's D, okay? Yeah. Okay, question number 6. Now let's come to probability. Bây giờ chúng ta có một cái nó gọi là probability, xác suất. Qua xác suất nha. Yeah. Elias woke up in the middle of the night and due to a power cut, it was very dark in his apartment. Elias' pencils were in one large box. And he remembered that there were 11 blue pencils, 14 black pencils, and 8 gray pencils in the box. As Elias didn't see the color of the pencils, he picked as many pencils from the box so that he would have at least 2 black pencils. And then they asked, what is the minimum amount of pencils Elias need to pick to ensure he would at least get 2 black pencils. Bây giờ cái người tên là Elias tự nhiên thức giấc nửa đêm và do cúp điện power cut thì mọi thứ rất là tối trong cái căn hộ của anh. Những cái viết chì của Elias đã trong một cái hộp rất là to và ảnh nhớ là đã có 11 bút chì màu xanh dương, 14 bút chì đen và 8 bút chì màu xám ở trong cái hộp này. Bởi vì đương nhiên là tối như vậy, Elias đã không nhìn thấy cái màu của từng bút chì. Ảnh mới gom càng nhiều, ảnh mới nhặt ra nhiều cái bút chì từ cái hộp để mà ảnh có ít nhất là 2 cái bút chì đen. Phải được ít nhất 2 bút chì đen. Thì nó hỏi cái lượng tối thiểu nhất của bút chì mà Elias cần phải nhặt để đảm bảo ra anh có tới ít nhất hai cái bút chì màu đen là bao nhiêu. So this is a hard question, okay?
Anybody here doing math before? Có bạn nào trong đây từng học môn toán không? Hay là are you still in high school? Anybody here? Tuấn Anh, right? You're still in high school, right? Không, em học xong rồi, em quên lâu rồi. Oh, you forgot. Okay. I don't know about why, but I thought you were in high school. Không ạ. Okay, anybody else still remember math? Yeah. Còn ai nhớ môn math không? Mấy môn toán không? Không, em là bọn 11 năm rồi nha. It's been 11 years. Okay, I see. Okay, it's fine. Don't worry. Okay, now, so what do you think? Let's go from each answer, okay? So if it's 14 pencil that he picked, there can be a case that you get no black pencils at all. Because let's say if you pick 14 but there are 11 blue and 3 gray, then we get no black pencil, right? Bây giờ nếu mà mình lấy 14 cây đi thì nó sẽ có một cái trường hợp đó là lỡ đâu mình chọn 11 cây blue và 3 cây gray thì sao, thì cũng chẳng ra cây black nào cả. Đó, mình phải làm sao mà lựa ra được những cái nào mà nó không có những cái trường hợp như vậy. We have to choose the cases that ensure you have 2 black pencil. How about 19? If 19, there could be 11 blue and 8 gray, so it's no black pencil, right? Có 19 cũng như vậy nha. Nếu mà 19 thì lỡ đâu 11 cây blue, 8 cây gray, nó lại không ra cây black nào cả. So, not good. 21, well, is there any other way? So, let's say 11 blue, 8 gray is 19, plus 2 black pencil is 21, isn't it? Is there any other cases? Well, just ensure that you have 2 black pencils at least, okay? Phải làm sao đảm bảo có 2 cái black pencils at least. So 21 is the right answer. Câu 21 nó chính là cái câu trả lời đúng. Tại vì mình lựa vào nó thì nó sẽ ra tối thiểu được 2 cây black. Tại vì kiểu gì mà nó có hết mấy cây blue và có hết mấy cây gray thì cũng phải ra được 2 cây black. Because 21, why is the answer? Because if you choose 21, in the worst case scenario, trong trường hợp tệ nhất đi, there are 11 blue, all the blue, all the gray, it's 19, but you still have 2 black left, isn't it? Trong trường hợp tệ nhất đi thì mình sẽ có 11 blue, 8 gray nhưng mà vẫn còn 2 cây black còn lại, đúng yêu cầu đề bài, isn't it? Yes. So it's 21. Okay, so okay, let's do question number 7. Mike ran a longer distance than Tilda. Peter ran a shorter distance than Mike. Which one of the following statement is true? Bây giờ, Mike chạy khoảng cách dài hơn Tilda. Còn Peter thì chạy một khoảng cách ngắn hơn là Mike. Thì cái câu nào sau đây là đúng? A. Peter and Tilda ran an equally long distance. Hai người này chạy cùng một cái khoảng cách. It is impossible to say which one, Peter or Tilda, ran a longer distance. Khó mà nói được lắm. Người nào, Peter hay Tilda chạy một khoảng cách dài hơn. And then you can see the other ones. I don't need to read that. Please do it. I think number Can you say again? Yes. it is impossible to say which one.
It's impossible to say. Exactly, because it's impossible to say. Because longer or shorter, it's quite vague, isn't it? Dài hơn hay ngắn hơn nó cũng chỉ rất là mơ hồ. So it's impossible to say which one Peter or Tilda ran a longer distance, actually. Okay. Question number 8. It's another logic question again. Philip has grown apples for decades and noticed that the following statement is true. Every red apple tastes good. Then Philip went to his storage to get red apples, but suddenly the lights went off and it became totally dark. After some struggling, he found an apple and tasted it. This apple tasted bad. Which one of the following statement is true as regards the apple that Philip tasted? Thì bây giờ cái người tên là Philip đã trồng táo cho hàng nhiều thập kỷ, tức là nhiều mấy chục năm á, mà nhận ra rằng những cái câu sau là đúng nè. Mỗi một cái táo đỏ nó đều có vị ngon. Philip đi vào cái gọi là cái phòng chứa, cái phòng kho để lấy táo đỏ, nhưng mà bất thình lình đèn nó đứt bóng, hoặc là đèn tự nhiên nó tắt và mọi thứ trên rất là tối, y chang phim kinh dị đó. It's like horror movie, you know. Sau khi loạng choạng struggling, anh mới tìm được một cái trái táo và cắn thử nó. Cái trái táo này có vị rất là gớm. The Nghe rất apple giống như... were not red. Yes. So what is that apple? The apple were not red, but we cannot know exactly which colors the apple have. Because there are many different colors to the apple. Green, yellow, red, sometimes, you know. Nó có nhiều màu nha. Nhưng mà không biết được là cái màu gì. Nhưng mà nếu mà nó có vị gớm thì đương nhiên nó không phải đỏ rồi, right? Yes. So if its taste is bad, of course it's not red because, yeah. Well, every red apple tastes good. It means that all the apples can either taste good or taste bad. It depends, right? Nếu mà cái câu này nó ghi là mỗi một cái táo đỏ đều có vị ngon, tức là những cái táo màu khác có thể nó ngon hoặc nó dở, tùy, không biết được. However, every red apple tastes good. It means that if it doesn't taste good, it's not red, right? You can be sure about that. Có thể chắc chắn được một điều luôn á, là nếu nó không có vị ngon thì đương nhiên không phải táo đỏ rồi. The apple was not red. Okay, good. You finished a foil. Good. Okay, let's move on to mathematics number 1. This is another foil. Just a moment, please. Now, so... Okay. Please do question number 1. Read question. Question number 1, please. Yeah. If Flynn can type a page in P minutes, what piece of the page? What piece of the page? P minutes. What piece of the page she can do in 5 minutes? Okay, in 1 to 2 minutes. Nếu mà Linh có thể đánh máy được một cái trang sách, một cái trang trong P phút đi, thì hỏi có mấy miếng giấy, mấy cái trang cô có thể làm được trong vòng 5 phút. Yeah. So 5 divide P 8. You think so? Yes. Yeah, good. 5 divided by P. Okay, number 2. It's a question that is a bit more difficult. If Sally can paint a house in 4 hours and John can paint the same house 6 hours, how long will it take for both of them to paint a house together? Bây giờ một người tên là Sally đi, mà sơn một cái nhà đó trong vòng 4 tiếng đồng hồ. Còn John sơn cái nhà đó y chang như vậy luôn trong vòng 6 tiếng đồng hồ. Nếu mà giờ hai người này cùng sơn cái nhà cùng nhau đi thì sẽ tốn bao nhiêu lâu?
Please do it. Đặt phương trình thôi. Thật sự là bây giờ không nhớ phương trình này gì luôn. Okay, fine. Okay, fine. So in 1 hour, okay, look at the chat, okay? Nhìn một đoạn chat. In 1 hour, Sally can paint what? A fourth of the house, isn't it? Bây giờ nếu mà Sally có thể sơn được cái nhà trong vòng 4 tiếng, tức là trong vòng 1 tiếng đồng hồ, cậu sơn được 1/4 cái nhà, đúng không? Vâng. And the same logic, John can paint a sixth of the house, 1/6 cái nhà là John trong 1 giờ. So together, if you put it like together like this, they both do together, it's gonna be a fourth plus a sixth times x equal to 1. With x is the time they both paint the house, is one house. Bây giờ cái số 1 này là cái gì? Nó chính là một căn nhà đó. Cái x này là cái gì? Nó chính là cái thời gian mà cả hai người cùng sơn đó. So if we do this equation, it's gonna be what? Mẫu số chung là 12 thôi, 4 với 6 là 12 thôi. So in the common denominator, it's 12. So basically it's gonna be 3 divided by 12 plus 2 divided by 12. And then x equal to 1. It's gonna be 5 over 12x equal to 1. So x equal to 12 divided by 5. Chuyển từ vế này qua vế kia nó sẽ nghịch đảo cái phân số lại. So when you move a fraction from one side to another side, it flipped, you know? Two So hours. it's gonna be 2.4 hours. 2.4 hours, it means 2 hours plus 0.4 times 60 minutes. It means 2 hours and 24 minutes, isn't it? So the answer is A. Okay, unless they got into a fight or something, they should together finish it about like 2 hours something. You can guess it, right? Thực sự câu này nhiều khi mình không biết phương trình mình có thể đoán được là câu A nữa. Because if Sally can do it in 4 hours, John can do it in 6 hours. If they do together, at least it has to be maximum 3 hours, right? Bây giờ nếu mà Sally mà làm căn nhà trong 4 tiếng đi, John làm căn nhà trong 6 tiếng đi, hai người làm cùng nhau thì cùng lắm đi nữa thì cũng phải 3 tiếng trở xuống, đúng không mọi người? Mình cũng đoán được, đúng không mọi người? Vâng ạ. So it's gonna be A. Alright, let's do number 3 now. Okay, I'm not gonna read it. Please do it.
D. You sure about that? Is it D or B? D. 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 Yeah. 306. Yeah. Okay, let's look at the calculator now. So, employees of a discount appliance store receive an additional 20% off of the lowest price on an item. So it means they receive 20% off on the already discounted price. Yes. Tức là nhân viên trong ngân hàng, cho nhân viên của cửa hàng này còn nhận được cái 20% giảm giá trên cái giá đã giảm nữa cơ. Yeah. So basically it's 450 at first, and then there's a sale off 15%. So it means you times 0.85, which is 85%, right? Yes. 85% đó. Yeah. So 0.85, and then you have to times another 0.8 because you're an employee, right? 80%. Yeah. This is 80%. So you should arrive at 306. Quite cheap, isn't it? Okay, let's do number 4. Be careful, okay? Đọc đề cho kỹ các bạn. Read the question carefully. Yeah. D. Is it B or is it D? D. D. Okay, fine. Now, the sale price of the car is 12,590, which is 20% off the original price. Mà cái giá này nó đã là giảm 20% dựa vào giá gốc rồi. So it means this one is 80% of the original price, isn't it? Đâu vậy? Yeah. Đâu vậy? Isn't it? It's 80% of the original price. Yeah. So you can see that 12,590 divided by 0.8, you should arrive at this number, D. 15,735.5. Okay. Okay, good. Let's move on now. You have to solve the equation. Giải phương trình. Yeah. Nghe con. Đây. A. A. The answer is Is it A? Yes. yes. So minus 24. Yeah, I think it's A. Yeah. Good. Okay, you got it. Minus 24 divided by 10 equal to minus 2.4. Trừ 2.4 không ta? Yep, it's minus 2.4. Alright, number 6. How old is Sue?
How much you have? Giải phương trình thôi các bạn. Wow, it's just an equation, okay? Consider Sue's age as x. Bây giờ nó hỏi cái gì cho nó là x hết. Coi tuổi của Sue là x đi, okay? So total their age is 41. So Lê is 6 years older than Sue. So it's x plus 6, isn't it? X cộng 6. John is 5 years older than Lê. It means x plus 6 plus 5. Yes. X cộng 11. And then together it's gonna be this. And then you can find that x is equal to 8. Tìm được x bằng 8. So Sue is 8 years old. Do you get 8 years old? A terrible silence has occurred. Một sự yên lặng đáng sợ đã diễn ra. You sure you understand this question, class? I understand. Okay, good, good. It's just a list now. But the other friends like, okay, let's do number 7 now. Alfred wants to invest $4,000 at 6% simple interest rate for 5 years. How much interest will he receive? Bây giờ Alfred muốn đầu tư $4,000 ở cái lãi suất đơn thuần 6% trong 5 năm. So we have something called simple interest. Interest. Simple interest rate. Lãi suất đơn thuần. Tức là sao? Tức là mỗi một năm á, nó cứ đều lên 6%. Chứ nó không có cộng gộp lại nha. So basically we have another one. Cumulative interest rate. Nó gọi là lãi suất cộng gộp. Tức là bây giờ sau năm đầu tiên thì cái lãi mới nó cộng với cái vốn cũ, xong nó tính lại cái lãi suất nha, tức là nó cộng gộp. So cumulative interest rate means like for example after 1 year you get some more money, right? Then the interest is calculated on the new number. So that's cumulative, accumulate, you know. Nó cứ bồi đắp thêm. But this is only simple interest rate of 5 years. So they ask how much interest will he receive after 5 years? Anh sẽ nhận được bao nhiêu lãi trong 5 năm? A. What? Just A? No, it's not. So after 1 year, you should get 6% interest rate, right? So you should get 0.06 of this. So 240. But that is only 1 year.
But the question say for 5 years, okay? Because a think- simple interest rate, sorry? I think about 6% Oh, no, no, for no. every year in Oh 5 years. so every No. year is not for 5 years, because 6% for 5 years is too low, too little. Nobody wants to invest that low. Không có ai muốn đầu tư mà trời 5 năm mà có 6% thì ơi. Tôi gửi ngân hàng sướng hơn, Okay, so it's gonna be simple interest rate, so it means every year is the same. Yeah. So you get 1200 for 5 years. 1200 cho 5 năm tức là 1200 á, 1200 nha. 1200 for 5 years. So E. Okay. Now Jim is able to sell a hand-carved statue for $670, which was a 35% profit over his cost. How much did the statue originally cost him? Bây giờ cái người tên là Jim có thể bán được một cái tượng tạc bằng tay với giá $670, mà cái giá này đã là 35% là lợi nhuận rồi đó nha, trên cái giá thành anh bỏ ra. Tức là anh được lời 35% nữa nha. So it means he got some profit, 35%. How much did the statue originally cost him? Cái bức tượng lúc ban đầu tốn của anh bao nhiêu tiền vậy? Number A. A. Is it A? Yes. Yeah. So, if it was a 35% profit over the cost, it means it's 1.35 times the cost. Yeah. Thì đúng rồi, 100% là cái giá cost. Nó được lãi suất 35 tức là nó ra 1.35 của cái cost. So the cost is 496.30. A. Okay, let's do number 9 now. Oh, by the way, I'll send you these files after the class, okay? Thank you. You're welcome. I'll also send you the link to the videos too. Thank you.
Number is it D? Number C. 17 Oh, cent. number D. Number D. It's D, right? 17 cents, of course. Yeah. Now, 0.3% tax. If they spend $55 before tax, so this is a tax. 0.003, so this is 100%. So this is the 0.3, you know. Cái này là cái mà chấm 3 nè. So this is a tax that should receive. It is about 17 cents, khoảng 17 cent á. Okay. D. Now let's do number 10. Okay. What was his GPA? Okay, so 2 hours credit art. Cái môn art thì là 2 tín chỉ. 2 chỉ. So 2 hour credit art, but he gets what? B in art class, so should be 3, 2 times 3. 2 nhân 3. 3 hour history, but he got A, so times 4. 3 nhân 4. 3 times 4. And then 4 hours credit science course, but he got what? C. So times 2. 4 nhân 2, 4 times 2. And then 3 hours of mathematics, but he got what? B. So times 3. 3 nhân 3, 3 times 3. And then what else? 1 hour science lab, but he got A. So 4. A. So 1 times 4. 1 nhân 4. C. So 6 plus 12 plus 8 plus 9 plus 4 should get to 39, right? But that is the total. You have to divide by the number of credits as well to get to GPA. Điểm bình quân trung bình phải lấy tổng số điểm chia cho cái số tín chỉ nha. So you have to get a total amount of points divided by the total amount of credits, which is 2 plus 3 plus 4 plus 3 plus 1. So this one is 5, 9, 9 plus 6, 15. Wait a moment. 5, 9, 9, 13. So GPA is 39 divided by 13 equal to 3.0. Nó phải là 3.0 chứ nhỉ? Yeah. C. It's 3.0. GPA này là trung bình rồi. Không tốt quá cũng không tệ quá. It's actually average. Okay. But no way she can get a scholarship. Okay, let's do 11.
Okay, so people may ask me, what does it mean? Time and half for any hours work over 8 in a day. Người ta sẽ hỏi cái khúc này có nghĩa là cái gì? Time and half, time và một nửa cho bất kỳ tiếng đồng hồ nào làm việc trên 8 tiếng một ngày. Tức là nó sẽ làm sao? Nhân 1.5 á, it means time 1.5, you know. Because if you overtime, if you work overtime, according to the labor's law, you should get paid like, you know, up to like 2 times your rate or 3 times. Theo luật lao động hình như là cái làm việc overtime phải được từ 1,5 đến 2 lần đến 3 lần gì đó. Yeah. So you should know the law as well to understand this question, you know. Phải hiểu luật mới có thể làm được mấy câu này đó nha. So arrive at work at 8:15, left work at 10:30 p.m. The hour rate is $10. And if you overtime over 8 hours, you get 1.5 of that. Now, so from 8:15 a.m. to 4:15 a.m. that's $80 or 8 hours. Nó 8 tiếng rồi đó. Đến 4 giờ, 4:15 p.m. That's 8 hours, so $80. Sau 8 tiếng đến 4 giờ 15 chiều là được $80 rồi đó. So from 4:15 p.m. to 10:30 p.m. that's 6 hours 50 minutes, right? Yeah. 6 tiếng 15 phút. 6 hours 15 minutes, which is 6.25 hours. So you should get how much? So $80 plus 6.25 times the rate is 10 times 1.5 of that. Phải nhân 1.5 đó nha các bạn. So 6.25 times 10 times 1.5 and then plus another 80. You should get to answer C, right? Isn't it C? Did you get to the answer? I'm thinking about how about lunch break. Well, they have no, they didn't say anything about lunch break. Nó không có nói về lunch nha. They have nothing. Anyway. But no one can work rule 14 hours. Exactly, nobody can work like that, you know. Even Yes. me, I cannot. Yeah. Even if you are soldiers, maybe you can, but I don't think they can do that, you know. Yeah. Maybe a robot can do that, but not humans. So I think they will get me the trap in this. So they need. You need mean to there's a deduct the trap hour, here? 1 hour. Yes. But it didn't say that there's a lunch Yeah. break. Nó đâu có nói về lunch break đâu. Yeah, but I think this is a trap. You must have a lunch like thing like that. Okay, so maybe lunch break is 1 hour. Let's say Yeah. lunch break is 1 hour, okay? So it's gonna be $15. So 173.75 minus lunch is $15, right? But there's no answer here like that. Maybe B, yeah, but nah. And by the way, lunch 1 hour. Ugh. Nobody work from 8:15 to all the way to midnight like that, you know? Yeah. Okay, yes, it's doctors. Doctors have to work that much, you know. Crazy. Anyway, let's do 12 now. Another probability question. Một câu về xác suất nữa rồi. Thầy ơi, em có câu muốn hỏi. Đi thi có trợ giúp không thầy? Chứ vậy là chết luôn. Oh well, what do you think my answer would be? Em nghĩ thầy sẽ trả lời như thế nào đây? Yes. No, I'm sorry, no. Because life is difficult, life is hard. Deal with it. Cuộc đời có bao giờ dễ dàng, game không dễ. I'm sorry. Anyway, let's do it.
Yên tâm đi, trời ơi, cứ làm nhiều riết họ sẽ quen thôi, không có gì đâu phải sợ. Just do it, just do it and do it, you'll be fine. You'll be okay, don't worry. D. 16? You sure about that? 13. Yeah. Okay, one of each color. Okay, let's start with number 12. If you take 12, there's a case that you have 8 red, 4 green, but no blue, isn't it? Yeah. But you need one of each color. So you need one red, one green, one blue at least. Yeah. Okay, and they ask for the minimum number of jelly beans she must take out to ensure she has one of each color. Okay. So what do you think? If you take 12, there will be a case that you have like say 8 red, 4 green but no blue. Nếu mình lấy cái số 12, lấy ra 12 cái thì sẽ có trường hợp là mình được 8 cái red, 4 cái green nhưng mà hoàn toàn chẳng có cái blue nào hết. Nó là không thỏa. But if you choose 13, let's say, there will be 8 red, 4 green but 1 blue, right? So maybe 13 is the better answer. What do you think? Yes. Remember, they asked for the minimum number of jelly beans, not the maximum, okay? Nó hỏi là cái số lượng tối thiểu jelly bean nha, chứ không phải tối đa nha. So it should be 13, I believe. You understand this question, class? Yes. If you take out a 16, of course, she will have one of each color, but that is not the minimum. Thì đương nhiên là because she start with 16. Cậu bắt đầu với số 16 luôn mà. Nếu mà đưa số 16 lấy 16 luôn thì đương nhiên sẽ có là một cái từng màu. Nhưng mà đương nhiên nó không phải là số tối thiểu nhất. Okay, let's solve equation. Giải phương trình nào. A. Are you sure? Yes. Đúng là A đó. It's actually A. Easy. This is easy, right? Yeah. Okay, 14. A. Yes, it's A. Tam suất thôi mà. Nhân chéo chia ngang.
Lấy 0.5 nhân 300 chia cho x thôi. So basically to find out you just have to say take 0.5 times 300 and divide by x. So you get to 150 divided by x, isn't it? Okay, number 15. Lee worked. Okay, fine, you just do it, please. B. Very good. Nó chỉ là nhân chéo chia ngang thôi. 32. Yes. 72. So 15 times 132 divided by 22, it's gonna be 90. So $90. This is really low. Kiếm được cái chừng này là hơi bị thấp á. Actually it's quite low nha. Because this is just it's just an exercise, okay? Because in reality nobody would accept that pay, you know. Cho thực tế không ai muốn nhận một cái mức lương thấp như vậy đâu thiệt. Okay, solve this equation please. Tám, 5, 4. Chín, 100. C. You sure about that? Yes. So you should get to 19x equal to 114. So Yeah. x equal to, where's my calculator? 114. Okay, 114 divided by 19 is gonna be 6. Yes. And then you have to see 5x is 5 times 6 plus 3. You should get to 33. So the answer is 33, okay? Yes. Okay. Number 7. Question number 7. C. Moment, please. It says Okay. How much change we receive back? Yes, it's 13.40. C. Very good. Tiền thối thôi mà. Okay, so it's just a question about like how much money you receive back. Okay, good. C. 18. You purchase a car making down payment. You know what down payment is, right? deposit or first payment. It means that you have to pay immediately $3,000. As soon as you get the car, you have to pay immediately $3,000. Ngay khi mình lấy cái xe mình phải trả 3.000 đô ngay tức khắc luôn. Down payment. And then 6 monthly payment of $225. It means that every month you have to pay $225 for 6 months. Yes. 6 cái, các bạn nhìn kỹ nè, monthly payment nha, mà 6 cái. So mỗi tháng là 225 nhưng mà nhân cho 6 nữa. Yes. How much have you paid so far for the car? Nhìn trước tới giờ mình đã trả bao nhiêu tiền cho cái xe hơi này?
B. Of course, it's gonna be 225 times 6 and then plus 3,000. Should be 4,350. Yeah, go B. Okay, number 19. See, this class isn't that bad with math, you see. Yeah. Từ từ nó cũng quay lại thôi, yên tâm. It comes back. Bạn nào đang luyện ngón piano? Bạn đang luyện ngón piano công nhận chăm. It's A, teacher. Yes. Is it A, right? Okay, Yeah. so stapler are sold in setup 2 for 12.95. Những cái đồ bấm được bán theo kiểu mà một bộ hai cái 12.95, but you need 6 of them. So 12.95 times 3, right? So 38.85 for staplers. But then that is for stapler. For pens, pens are purchased in set of 6 for 2.35 each. Bút máy thì được bán theo kiểu mà một bộ 6 cái, $2.35, but you need 240 of that. So 240 divided by 6 should get like 40 sets. Mình sẽ được là 40 bộ. Mình sẽ được 40 bộ. So 40 sets. But $2.35 for each. So it should cost you $94 for pens. So how much will purchasing these products cost? It will be $132.85, right? Yeah. That's it. Okay, now please we have another equation to solve. Lại một cái phương trình nữa nè. If y equal to 3, then y to the power of 3 y mũ 3 times, open the brackets, mở ngoặc, It's C. y to the power of 3 minus a what? Okay, let's just wait for your friends to solve this, Yes. okay? Hãy chờ các Yeah. bạn khác. Không, các bạn khác sẽ hoảng sợ đấy. You know? Yeah. Leave nobody Sorry. behind, you know? Here you get to see that's the right answer.
Nếu mà y bằng 3 thì y mũ 3 tức là 3 nhân 3 nhân 3, 3 lần nhân nhau. Rồi 27. So it should be 27 times 24. It's 648. 648. Okay. Okay, that's it in this file. Cái file nó đến vậy thôi. That's it for this file. We can move on to another one, which is math 2 here. How many questions we have in the test? I remember it was 30, I think. Hình như 30 á. Oh, 25 maybe. 35. I don't remember well, okay, because the It's for last 20 time. hours. Sorry? It's for 20 hours, 20 minutes. For math, I think 25. For reasoning skill, I don't remember. Nó chia ra những cái phần khác nhau nha. You have to ask Mr. Tony, okay? For that. Yeah. Because how could I know? What happened? Moment, please. There you go. Okay, let's do number 1, okay? For math. How many questions we have? We have some, okay? So after 4 lessons, we should be able to finish all these things. But then we will have to go to like exam question and try to solve it. Mình sau 4 buổi thì mình sẽ coi như hoàn thành hết nguyên đống đó luôn á, nhưng mà sẽ còn luôn cái gọi là đề thi bữa trước. I think about 5 or maybe 5 or 6 lessons you should be okay. Okay, let's do number 1 now. See. So a discount of 40 euro is given. What's the percent discount? It's 20%, isn't it? Yeah. %20. Okay. Be careful with this one, okay? You have to read the question carefully. Phải đọc câu hỏi kỹ nha. It's 20%, okay? Yeah. See, yeah. Okay, number 2. Okay, so how many female workers are there? See. See. Okay, so male employees is 32, which is 40% of the company. Thì 60% là nữ thì 40% là nam. So 60% is female, 40% should be male. So we have, so the whole company has 32 divided by 0.4 should get to, where's my calculator? Okay, there. 32 divided by 0.4 should be 80 people.
80 people. So males equal to 80 minus 32. So it should get to 50, isn't it? No, 48. 48 người nữ. 48 female. Okay, let's do number 3. Mấy cái bài này các bạn phải đọc kỹ đề bài nha. You have to read carefully the test question. Okay, so what do you think? The price is discounted by 20%. So you have to understand something. In English, we say increase by and increase to. These are different, okay? Depending on the preposition, tùy thuộc vào cái giới từ, nó sẽ khác biệt về nghĩa nha. So let's say if it is discounted by 20%, it means now you have to pay only 80% of that, right? Nếu mà một cái giá được giảm giá một khoản là 20%, tức là mình sẽ phải trả có 80% cái giá gốc thôi. But if they say discounted to 20%, it means you only have to pay 20% of the original price. Nhưng mà nếu mà nó nói là giảm giá đến cái con số 20%, tức là mình chỉ trả có 0.2 thôi của cái giá gốc thôi. So be careful with the preposition, phải cẩn thận cái giới từ nữa nha. Now, a price is discounted by 20% and a discounted price is 200 euro. How many euro was the discount? So this price is 0.8 of the original price, right? So original price is 200 divided by 0.8 is 250. So the discount is basically 250 minus 200, you get 50. Giảm 50, isn't it? Did you get B, class? Yes. Okay, good. Yes. Now, number 4, indicate the first value in the sequence. Mình phải tìm ra được cái giá trị đầu tiên trong cái chuỗi này.
chuỗi số này. So it means you have to find the rule that of the sequence, phải tìm được cái luật, cái quy luật của cái chuỗi số này. Alright, so number 4, what do you think? It's 8, Eight. right? Yes. So the sequence is like this. 8 times 3, you get 24. 24 divided by 2, you get 12. Yes. 12 times 3, you get 36. 36 divided by 2, you get 18. And 18 times 3, you get 54. Nó có giống như kiểu mà nhân 3 xong rồi chia 2, nhân 3 xong chia 2, nhân 3 chia 2 vậy đó. So basically the number here should be 8, isn't it? Very good. Number 5. You found it. Number 5, please. Oh, can you wait for me a bit, please? 5. Okay, question number 5. What is your answer? The new average salary. C. 4,000. Yes. Okay, now 12 employees, $3,500 each. So basically, total salary, it's 3,500 times 12. It's gonna be 42,000, isn't it? Tổng lương của 12 người là 4200. And then you have to exclude the two part-time workers. Phải loại bỏ ra hai cái người mà part-time. So it's gonna be 42,000 minus 2 of them. Each of them is 2,500. So it's gonna be 37,000. 37.000. And then you have 10 people left, right? Mình có 10 người còn lại. So the new average. A. The new average has to be 3,700, isn't it? It's A. Be careful, okay? Hiểu sai đề luôn. Đó, thấy chưa?
Đọc đề sai, hiểu sai đề hết chưa? See. Cái vấn đề ở đây là hiểu đề thôi, chứ mấy cái này không có khó. Ok. Nó nói là bây giờ nếu mà cái lương của hai người phát thanh quốc cơ này bị loại ra khỏi cái tính trung bình thì cái trung bình mới nó sẽ bao nhiêu? Okay, let's do number 7. A manager has to choose 3 products out of 5 possibilities. Cái này là kiểu cách chọn, bao nhiêu cách chọn nè. Một người quản lý phải chọn 3 sản phẩm trên 5 sản phẩm, 3 trên 5 cái khả năng để đưa vào sản xuất. How many different ways are there to choose 3 products out of 5? Có bao nhiêu cách khác nhau để chọn 3 cái sản phẩm trên 5 sản phẩm? Cái này là cái kiểu mà nhớ tổ hợp với lại chỉnh hợp mọi người. You remember that one? No. Of course you don't remember. Don't worry about it. Of course you don't remember. Okay, so you have to use combination in this question. Combination, tổ hợp. And there's a formula for this. Nó có một cái formula của tổ hợp. Combination, moment, formula. And search for the image, you can see NCR, number of combinations, equal to N to this, cái này là gọi dây thừa. So basically, total number of objects in a set. So you have to choose 5C3. And R is the number of choosing object from the set. Cái N là tổng số lượng, còn cái R là cái số chọn bao nhiêu cái từ cái bộ đó. Tức là phải là 5C3 không? So you are allowed to use calculator in the exam. Yep, được cho xài máy tính trong lúc thi mà. But if you don't remember, you can use this formula, okay? Yeah. So it's gonna be. I never seen before. You have never seen this one before? Yeah. I cannot You have to say remember. no. You have to say no. You know. No. 20 times 6 is 120. R squared is gonna be 3 to the power of this one. 6. And you have 5 minus 3 and then exponent. I think this one is called that. Cái dấu chấm than quên mất tiếng Anh gọi là gì. I forgot what this one is called. Yes. Dây thừa. I know, yes, but I know, but I don't remember the English words for this one. Exclamation mark in math. What is it called? Factorial. Factorial. Dây thừa factorial. See? Factorial. But anyway, so you have this formula. You can have 120 divided by 6 times 2. So 12, you get to moment 10, right? So the answer is 10 different ways to choose it, isn't it? Yeah, the answer basically you have to understand this one, you have to use combination. Mình phải hiểu được là mình phải xài là cái tổ hợp nha. So combination. There's another one, it's called permutation. Chỉnh hợp. Là cái chữ P á. Permutation. The formula is a bit more simpler. Nó sẽ đơn thuần hơn. So it's good to review this formula now, you know, permutation and combination. But anyway, you have number 8. Okay, so you are given 4 different images, and you have to find the 5th images. What is the pattern? Các bạn được cho 4 cái hình và các bạn phải tìm ra được cái hình cuối cùng, nó cái pattern của nó như thế nào.
Tức là mấy Sao cái dấu thấy chấm nó gì? nằm ở đâu á? Không thấy câu hỏi. Sorry. Không thấy câu hỏi đó thầy. Không thấy hình, không thấy. Nói chung nó sẽ có một cái hình số 5 là nó y chang cái lưới như vậy, nhưng mà mình phải tìm ra được là mấy cái chấm nó nằm ở đâu. So the fifth picture is not drawn here, but you have to find what is the pattern of these dots in the last picture. Let this one be the last one today, okay? Dạy này làm đói bụng ghê luôn á. Teaching this thing makes me so hungry. It make me so nervous. Of course, everyone should be nervous, right? Oh well. Don't worry, it's okay. Okay, have you found the last picture yet? Not yet. Okay, maybe I should do this. Paint. I'm sorry, but I'm really old-fashioned sometimes. Okay, so let's say that the middle dot is always there. Cái dấu chấm ở giữa nó lúc nào cũng ở yên chỗ đó. So you can safely assume that in the last picture, the dot should also be there, right? Yeah. I mean, yeah. Let me just draw the last one. Giống vẽ là 5 dòng kẻ của khu nhạc. And then this one. I'm not the fastest worker, okay? Okay, and then I would just erase this thing because you don't need it. I believe you can use paint to draw a Mona Lisa. Anyway, but the middle dot is always there, okay? Cái dấu chấm á, nó ở giữa, lúc nào cũng ở giữa đó. So, I forgot there's one more, isn't it? Okay, so move this one a bit up. Oh no, not this color. You copy and you cut and you cut and you paste. Paste. Copy and paste. There you It's go. easy. I mean, I'm old school, okay? I don't even remember how to do those things, okay? But anyway, it looks a bit ugly, but yeah, you get the point. Anyway, so the middle one, it's always there, isn't it? Oh. Okay, cái dấu chấm ở giữa nó lúc nào nó ở giữa nha. So they're always gonna be there, isn't it? So you can safely assume that in the fifth picture is also there. Mình có thể là coi như là cái hình cuối cùng nó cũng sẽ nằm ở đây, right? Okay, let's look at the dot to the far left. Bây giờ mình nhìn vào cái dấu chấm ở cái khúc bên trái ngoài cùng đi. So it used to be there. In the same line. It used to be there, right? And then on the second picture it was there.
On the third picture it was here. Cái hình thứ ba nằm đây. And on the fourth picture it was here. So you can see that, you can assume that the last picture should be there, right? Cho nên mình có thể mà mình đoán là hình cuối cùng cái dấu chấm sẽ nằm ở đây, đúng không các bạn? Yes. Isn't it? Alright. The same thing goes for the dot at the far right. Hãy nhìn một cái dấu chấm ở bên phải sang ngoài cùng đi. So it was here at first. And second it's here. And then it's there. And then it's over here. So you can safely assume that the last dot's gonna be here. Đó, nó sẽ nằm ở đây nè, cái dấu chấm cuối cùng nữa nè. Alright, how about the dot to the left of the middle one? Bây giờ cái dấu chấm ở bên trái của cái ở giữa thì sao? So it used to be there. And then it moved down. Nó di chuyển ở phía dưới. Isn't it? And then it moved to the right. Nó di chuyển ở bên phải. Isn't it? And then you can see it moved to the right once again. Nó di chuyển qua bên phải một lần nữa. Isn't it? So you can assume that the last one, it should be moved up like here, right? Đó, nó di chuyển, các bạn nhìn kỹ đi. Cái này nó di chuyển từ đây, nó rớt xuống bên dưới nè. Xong đi qua bên phải nè. Đi qua bên phải lần nữa nè. Cho nên mình có thể assume là cái hình cuối cùng, cái dấu chấm nó đi lên theo cái hình tròn, đúng không các bạn? You can assume that this one, the last one is going to be here, isn't it? You understand it now, class? Yes. Okay, good. For the last picture, look at the dot to the right side of the middle one. Hãy nhìn một cái dấu chấm ở bên phải của cái chấm ở giữa. So it used to be here. And then it moved up. It moved up here. And then it moved to the left. Nó di chuyển qua bên trái. And then it moved to the left once again. Nó di chuyển bên trái lần nữa nè. Đó. So you can safely assume that the last one is gonna be moved here, right? Đó. Cho nên mình có thể assume là cái hình cuối cùng nó sẽ nằm như này. So the picture should be like this and that, you know. Cái hình nó sẽ giống vậy nè. Mình vẽ cái hình này ra lúc đi thi là được. So by the end it should be dot and then down here, isn't it? Đó, mọi người hiểu bài này chưa? Do you understand this one? Yes. Okay, good. Nghĩa Yes. là mình phải vẽ cái hình này vào trong cái kết quả hả thầy? Hay là mình có được I think you have to ABCD? draw this whole grid thing into the answer. Or maybe they ask you to choose from like A, B, C, D, E, I think. Nó sẽ kêu là mình là phải chọn giữa A, B, C, D, E. Phải nhớ là vậy. Every year is different, okay? Mỗi năm mỗi khác nha, đề mỗi khác nha. Okay, so that's all for today. Any question? So let's say that tomorrow we start from number 9 here, right? So this is, what page is that? Page 2 out of 3, okay. Okay, giống báo bài đó chứ không nhớ được đâu. Okay. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh để đăng ký kênh đó, để mà các bạn sẽ được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.